Xin chào tất cả các bạn đến với kênh của mình. Và trước dịch bệnh, trước lúc giãn cách thì chiếc xe này có về bên kho và mình không có qua kho được, tại vì ai ở đâu ở yên đấy, chỉ thị 16 á, cho nên cũng có nhiều bạn nhắn tin hỏi sao Oan 150 bữa giờ từ tháng 5 tháng 6 tới tháng 7 luôn mà không thấy chiếc xám xanh. Đâu có kỳ thị chiếc này đâu, mà tại vì tới hôm nay mình mới có cơ hội chạm tay lại vào chiếc xe này. Thì đây là một trong 4 phiên bản giới hạn vào cuối năm 2020 Yamaha đã tung ra ha, của dòng xe Exciter 150. Chiếc xe này thì trên giấy tờ của chúng ta ghi là màu xám xanh đen, cà vẹt của các bạn ra là màu xám xanh đen ha. Nhưng mà mình thường gọi đây là màu xám xanh cho nó ngắn gọn và dễ phân biệt so với những màu sắc khác của 150. Và giá hiện tại của phiên bản này, bên đại lý bán thấp hơn giá đề xuất một chút, đó là 47.500.000 đồng. Đã bao gồm thuế VAT, chưa có gồm chiếc bạ biển số ha. Giá đề xuất cái xe này mình nhớ đó là 47.990.000 á, thêm 10.000 nữa đi. Về màu sắc cũng như bộ tem của xe, đặc biệt là bộ tem đi, thì ở 4 phiên bản The Falcon, 3 màu sắc xám xanh, xanh rêu và màu bạc cam đều có một bộ tem giống nhau, chỉ khác về tông màu. Chỉ có riêng cái màu xanh cam, màu xanh dương á, thì nó lại mang cái bộ tem một cái họa tiết hoàn toàn khác thôi. Còn chiếc này so với những xe còn lại thì giống nhau ha. Khoác lên mình một cái màu áo chủ đạo là màu xám cho, màu xám rất là nam tính và rất là trầm, cộng với một vài bộ phận màu xanh ngọc thì mình thấy đây là một cái điểm nhấn của chiếc xe, và đây là một cái dấu hiệu đặc trưng để nhận biết đây là phiên bản giới hạn xám xanh đen. Là chúng ta sẽ thấy một chiếc xe cái màu của nó vừa nam tính, vừa trầm và lại vừa có màu sắc nổi bật, và đó cũng gọi là phiên bản giới hạn đó. Cái đường chỉ trên xe cũng là đường chỉ màu xanh ngọc này, để nó tông sực tông so với cái màu tem của xe, cũng như là một vài món phụ tùng ha. Thật ra thì cái màu sắc xanh ngọc này qua cái camera thường của mình nó sẽ không có quay chính xác được màu sắc ngoài thực tế đâu. Ở ngoài mình nghĩ nó sẽ bắt mắt hơn một chút so với màu các bạn xem qua cái video này. Và mẫu Exciter cũ hiện tại vẫn đang sản xuất, đó là mẫu 150 đầu đèn led trắng. Cái đầu đèn halogen đã ngừng sản xuất từ lâu rồi nha. Vì hiện tại trong thời gian dịch đó, trong 3 tháng dịch là có khoảng 4-5 bạn nhắn tin hỏi mình là có 150 đèn halogen cũ hay không, nhưng mà muốn mua xe mới nhưng mà dạng đời cũ á, thì không có nha. Mẫu này không còn sản xuất nữa. Bây giờ vẫn đang sản xuất cái mẫu led trắng như thế này. Ngày xưa nó cũng bị chê lắm mọi người, mà bây giờ từ lúc ra 155 cái chiếc này nó lên ngôi cái vụ đèn này, tại vì kiểu dáng nó đã quen thuộc tới với khách hàng. Và thật sự một điều là Exciter mấy cái đời cũ này nó đã quá đẹp rồi, từ cái đời mà 135 nó đã đẹp rồi, chứ đừng nói chỉ tới đời 150 hay 155 nữa. Bởi vậy mình luôn nói một câu, Yamaha luôn đi trước thời đại là vậy. Ở đây cái đèn điềm mi, cái đèn định vị nó sẽ luôn cháy hai bên, kiểu dáng nó như thế này. Còn cái đèn xi nhan sẽ là hình tam giác chứ không phải là hình bình hành, hình vuông giống như là đời mới. Kiểu dáng của nó thì nó hơi góc cạnh mà xe 150, nhưng mà nó vẫn gọn và toát lên một cái vẻ rất thanh thoát cho cái dòng xe này. Hôm trước tôi còn thấy vài ông lấy cái đầu đèn này gắn lên chiếc 155 nữa, mà thật sự nhìn nó cũng không có hợp cho lắm đâu. So với đời 155 thì công nghệ chiếc này là thua hẳn luôn nha, thua hẳn chiếc 155 luôn. Ví dụ như phuộc của nó vẫn là kêu cụp cụp khi các bạn đi qua những cái ổ gà, ổ voi lớn, thì nó vẫn có kêu. Nói chung là khi mình trải nghiệm thông thường nó chả ảnh hưởng gì đâu. Thắng của nó vẫn là thắng đĩa thủy lực thông thường, với cái đường kính là 245mm, không có ABS, không có CBS, không có cái gì hết nha. Và cái kích thước của cái bánh trước là 90/80 17 inch và lớp không xăm. Chúng ta sẽ có một cái viền mâm màu trắng ở chiếc xe này nhé. Mình nhớ hình như phiên bản đỏ nhám cũng viền mâm màu trắng. Và cái dấu hiệu để cho các bạn nhận biết xe này vỏ không gột là nó sẽ có một miếng cao su ngay chỗ mà các bạn hay thường cái lỗ cắm, cái lỗ gọi là cái lỗ gì mà các bạn ghim cái bơm vô để bơm lên xe đó, thì nó có miếng cao su ở đó. Về công tắc của xe này nó rất là quen thuộc rồi, có cái nút công tắc màu đỏ là cái công tắc tạm thời, tắt nó là không đề máy được luôn, nó sẽ tắt máy xe. Chìa khóa thì tất cả phiên bản của 150 đều là chìa khóa cơ, một chìa chính và một cái chìa dự phòng. Về mức tiêu hao nhiên liệu thì 2 lít trên 100 km, tức là 1 lít xăng các bạn sẽ đi trung bình tầm khoảng 50 cây, tùy theo người chạy và tùy theo mật độ lưu thông trên đường. Dòng xe thể thao Underbone này thì từ thiết kế 150 cho đến 155, cái cốp yên của nó đều không đựng được cái gì hết, bởi vì nó không có cái cốp xe thể thao nó không có cốp đâu. Em không phải công nhận cái chữ Exciter cái tem màu đẹp ghê ha. Rất là lâu rồi mình mới có cái cảm giác là quay xe ở gần thế giới loài người, gần nhân loại đến như vậy mọi người. 3 tháng trời giãn cách mình lâu lâu có vô cửa hàng một lần mà quay xe chẳng quay không có ai, chẳng có nên mình một mình chơi một mình. Bữa nay quay ngay ngã tư luôn, phê ghê.
Chúng ta sẽ có chế độ bảo hành là 3 năm hoặc là 30.000 cây trên toàn quốc. Các bạn mua xe chính hãng thì yên tâm về cái điều đó ha. Đây là cái bình ắc quy của xe nằm trong này. Nó chỉ có một cái miếng cao su đậy lại thôi. Các bạn sẽ dễ thấy được cái bình rất là dễ so với đời mới bây giờ. Dung tích bình xăng của cái đời xe này là 4,2 lít. Cách đây vài bữa thì mình đổ xăng là giá 24.300 mấy đồng á. Không biết bây giờ thì nó đã lên hay đổi xuống gì chưa. Ở đời 150 chúng ta đã có remote tìm xe rồi nha. Nhớ nhận xe nhớ có cái remote nha. Số khung xe thì nó nằm ở ngay cái phần đuôi nè, ngay cái trên cái phần hậu môn tí xíu. Rồi về cái phần hậu môn của xe thì các bạn thấy là nó khá là quen thuộc với chúng ta, còn cái gì lạ nữa đâu, cái đời này ra là đâu 2018 tới bây giờ. Không mang hơi hướng R1 giống như là đời 155, nhưng có một cái kiểu thiết kế rất là mới, rất là gọn, làm cho cái phần đuôi cũng rất là thu hút. Cái đèn lái nè, và cái đèn xi nhan thì kiểu truyền thống, chìa sang hai bên, đụng cái rớt xuống nhưng mà gắn lên được, tại vì nó có cái con cao su ở trong nó không có gãy. Nó khoái thiết kế chìa sang hai bên như thế lắm. Chắc Yamaha muốn cho đại lý bán phụ kiện độ xe, hoặc là cho các bạn khách hàng có thể thỏa thích mua phụ kiện muốn độ gì đó độ, thỏa chí tung hành hoặc là để ghiên nó vẫn đẹp sẵn rồi. Kiểu thiết kế truyền thống, từ R15 MT15 còn có kiểu xi nhan này nữa mà. Về cái phần dè sau thì mình thấy cái khả năng chắn bùn của nó khá là ok rồi, nhưng mà nhiều bạn thì thích độ cái dè FZ, dè Sonic lên chiếc xe này hơn, thì cái hạn chế cái khả năng chắn bùn của nó gắn cái dè đó thì dễ dàng xình lên đầu lắm nha. Nhưng mà phải công nhận nhiều bạn làm cái đuôi lại nhìn rất là đẹp á. Thì chiếc 150 này đang nhiều phụ kiện nhiều đồ chơi hơn so với đời 155 rồi. Mình xin nhắc lại giá xe này một lần nữa là 48 triệu đồng, đã bao gồm VAT, chưa có bao gồm tiền trước bạ biển số nha. Mình cần biết chính xác địa chỉ hộ khẩu các bạn ở đâu để mình mới báo tiền giấy tờ chính xác cho các bạn được. Và thêm một cái phần nữa là bạn nào mà có nhu cầu trả góp thì có thể trả trước từ 20 cho đến 70%. Xe này thì động cơ của nó là 4 van ở thùng HC và làm mát bằng dung dịch. Cái bố trí xi lanh là xi lanh đơn, dung tích xi lanh là 150. Công suất tối đa là 11,3 kW tại 8.500 vòng trên phút. Mô men xoắn cực đại là 13,8 Nm, 7.000 vòng trên phút nha. Còn về công nghệ thì như mình nói lúc nãy là nó thua thiệt so với đời 155 nhiều lắm. Ví dụ như là không có bơm ban đầu đánh lửa nè, không có phụ carbon kim cương nè, số lượng phun xăng nó cũng nhỏ nè, ống xả với lại phuộc phà này nọ thì nó không được cải thiện như đời 155. Tới cái sợi dây xích của đời 155 còn được phủ cái phốt cao su nữa, mà chiếc này thì đâu có. Xe này thì vẫn là 5 số, 5 số. Thì như mình nói ở nhiều video, bạn nào yêu thích công nghệ thì hãy nên trải nghiệm ở đời 155. Còn bạn nào đã thích kiểu dáng của đời 150 rồi thì lúc đó mình hãy bắt đầu mình phân vân, mình bắt đầu lựa chọn nha. Tại vì giá cả của 155 với 150 giờ nó gần như là nó xem nhau, nó đâu chênh lệch nhau quá nhiều đâu. Cân nặng của xe này là 117 kg ha, năm sản xuất tất nhiên là năm 2021 rồi, năm 2021 mới ra mà. Xe này không phải xe mới, xe đời cũ, nhưng mà chiếc sản xuất là chiếc sản xuất mới. Mới sản xuất. Về cái tính khí động học thì Yamaha đã chăm chút từ năm 2018 cho chiếc xe này rồi, nhưng mà mình thấy là nó vẫn hơi thua một tí nhẹ so với đời 155. Còn về phuộc sau thì mình thấy khách hàng phản hồi không có nhiều bằng cái phuộc trước. Phanh sau cũng là phanh đĩa thủy lực, đường kính là 203mm ha. Còn cái kích thước của cái lớp sau là 120/70 17 inch, và tất nhiên cũng là lớp không xăm, vỏ không ruột. Cái độ cao gầm xe này là 155 và cái khoảng cách giữa hai trục bánh xe là 1290mm ha. Rồi về cái vấn đề trả góp nãy mình nói là trả trước giúp mình là từ 20 cho đến 70% giá trị xe ha. Thủ tục là cần chứng minh nhân dân hộ khẩu hoặc là chứng minh nhân dân bằng lái. Bây giờ mà các bạn có căn cước mà có con chip á, có con chip mới được nha, là hình như là trả góp không cần hộ khẩu nữa đó. Bên mình đang cập nhật cái vấn đề này. Còn về tiền giấy tờ thì các bạn ở xã là sẽ có tiền giấy tờ riêng nha, ở thị xã là có giấy tờ riêng, ở quận huyện gì đó thành phố có giấy tờ riêng. Còn ví dụ như bạn thuộc Cần Thơ thì bạn ở quận huyện xã nào thuộc Cần Thơ đều dính chấu hết, đều cao hết. Xe để nghiêng nè các mọi người, chiều cao 1m6 là có thể ngồi được rồi. Giờ có khách lại xem luôn, đang quay phim ngã tư mà có khách lại xem luôn rồi mọi người ơi. Thôi để biết đâu ảnh chốt mua luôn rồi sao. Thôi tắt video ngay tại đây nha. Xin chào và hẹn gặp lại nha. Hết xe quay.